Hello cả nhà, chào mừng mọi người đến với bài số 6 và hôm nay chúng ta sẽ học cách làm sao để viết được khổ high ideas hiệu quả, nhanh chóng và of course sẽ được điểm cao như bình thường. Học cách hôm trước chúng ta học cách một idea rồi đúng không? Và cách viết một idea thì nó rất là hay nhưng có những bài mình bắt buộc phải viết hai ideas. Mình sẽ hướng dẫn mọi người cái cách làm sao để có thể triển khai được khổ này một cách hợp lý nhé. Và mọi người chú ý này, mình sẽ luôn luôn viết hai ideas, tối đa chỉ viết hai cái thôi. Tại sao lại thế? Bởi vì thường á, khi mình đưa ra một cái supporting idea, mình sẽ phải support nó bằng một cái gì đó, tức là mình thường phải viết hai câu rồi đó, hai cái tức là viết 4 câu cộng thêm với cả cái câu topic sentence là thường nó đã là 5 câu rồi. 5 câu nó sẽ rơi vào đâu đấy khoảng 100-120 từ rồi đúng không? Mình làm một khổ như vậy, xong thêm một khổ như vậy nữa, xong thêm một cái mở bài, một kết bài là thừa đủ để có thể nộp bài rồi. Ok, và hoàn toàn được điểm cao nhé. Còn cái lý do mà nếu mà viết 3 ideas ấy, thì nó không được hay ho lắm là bởi vì có thể mọi người sẽ bị thiếu thời gian. Ok, thiếu thời gian nó là như thế nào? Ví dụ như mình viết 3 cái ra mà mình support đủ hết cho chúng nó nhé, thì thường những bạn mà viết nó chưa chắc tay á, mỗi một ý mình sẽ phải viết thêm độ 1 đến 2 câu, thậm chí viết 2 câu chứ không phải là một câu đâu. Thì tổng số câu mình phải viết thêm đấy chính là 3 đến 6 câu. Vậy tổng số câu trong bài sẽ là 7 đến 10 câu. Wow, 7 đến 10 câu. Chưa chắc mọi người đã đủ thời gian để viết đúng không? Nên là đa phần nếu mà mọi người viết 3 idea thì sẽ có những cái ideas mà nó không được support một cách đầy đủ. Ok, và nó sẽ bị trừ điểm ở phần hoàn thành nhiệm vụ. Thêm vào đấy nữa là cái khả năng rất cao đấy chính là những cái ideas về sau ấy, nó bị lặp cái idea ở trên, xong rồi những cái idea về sau nó hơi bị lan man, nó ra khỏi cái chỗ khác, nó ra khỏi cái khuôn khổ của cái câu topic sentence. Và cái điều đấy nó sẽ có nghĩa đây chính là mọi người không discuss một cái central topic ở trong cái khổ đấy, và đấy là mô tả của 6 điểm. Vậy thì không support đầy đủ 6 điểm cho phần hoàn thành nhiệm vụ, ideas bị lạc ra làm cho khổ nó không discuss một cái central topic 6 điểm. Vậy thì tự nhiên bị dính 2 con 6 chỉ vì mỗi cái đấy là mình tham viết nhiều ideas đúng không? Nên hai ideas là một con số rất là sensible ở cái chỗ đấy chính là nó không ít mà nó cũng không quá nhiều đúng không? Có những bạn như kiểu đi sâu vào một idea thì hơi bị khó. Cách viết hai ideas này mình chỉ việc đưa ra một cái supporting sentence, xong mình discuss thêm một câu thôi, cùng lắm là 2 câu thôi, mình không phải đi quá sâu vào, thành ra là nó vẫn tương đối dễ viết và nó cũng không bị nhiều quá để mình có thể bị trừ điểm, bị risky trong cái việc đấy chính là mất điểm của điểm hoàn thành nhiệm vụ và điểm mình là gắn kết đúng không? Nên đấy chính là lý do mà mình sẽ gọi nó là cách viết hai ideas. Ok, rất là khung. So đầu tiên mình sẽ bắt đầu bằng câu topic sentence, thường nó sẽ là paraphrase của cái mở bài, của cái ý ở trên đề bài ấy. Đề bài nó bảo là the media should include more stories which report good news, đúng không? Thì mình sẽ nói luôn, admittedly there are good reasons to say that the press should include more good news. Cái khổ này là cái khổ thân bài 1 ạ. Mình sẽ viết cho những thứ mình không đồng ý. Trong bài trước, đây là cùng đề với cả bài trước đúng không? Thì bài trước mình ủng hộ cho cái việc đấy là cứ giữ cái cách làm hiện tại, report cái gì hay là được đúng không? Không nhất thiết phải là good news, không nhất thiết phải include more good news. Mình không ủng hộ cái thằng này. Vậy thì cái khổ 1 là mình sẽ nói về cái ý kiến mà của những người có thể sẽ ủng hộ cái này, tại sao người ta nghĩ vậy đúng không? Mình giải quyết của cả hai chiều luôn. So the key argument here is that reading positive pieces of news allows people to have a more positive outlook on life. So có cái nhìn tích cực hơn cho cuộc sống. Vậy có cái nhìn tích cực hơn cho cuộc sống thì sao đúng không? By reading news about successful entrepreneurs who thrive in the face of adversity, readers of news can learn to persevere and stay positive during tough times. Đúng không? Persevere là không bỏ cuộc này. During tough times là trong những hoàn cảnh khó khăn, trong những cái thời gian khó khăn này. Thrive in the face of adversity. Hôm trước mình học cái phần này rồi đúng không? Đây chính là cái mặc dù này khó khăn này, thành công mặc dù có nhiều khó khăn. Thực ra chỗ này mình nên viết chữ say vào đây thì nó sẽ bớt bị kiểu hoặc là chữ for example, nó sẽ bớt bị chi tiết quá đúng không? Tại sao lại đọc mỗi cái này? Thì ở trên đây mọi người sẽ thấy một nửa đầu của cái này nó là cái ví dụ đúng không? Reading news about successful entrepreneurs thì sao đúng không? Nó chính là cái positive outlook, the positive pieces of news đúng không?
Còn persevere và stay positive during tough times, đấy chính là cái positive outlook on life. Nó sẽ vẫn refer đến những thứ trước bình thường. Đây là mô tả của 8 trở lên cho phần mạch lạc gắn kết, đúng không? Mình sẽ sâu chuỗi xuyên xỏ các thứ vào với nhau được trong khổ. Và để sâu chuỗi xuyên xỏ được ấy, thì nó sẽ cần phải dùng đến những cái từ để thay thế. Đây là mình dùng hoàn toàn các từ để thay thế cho thằng đằng trước, để làm cho nó, mình đi kỹ sâu hơn vào ấy, để làm cho chúng tự gắn kết vào với nhau, đúng không? So exposure, furthermore, exposure to positive emotional stories helps people connect, empathize with others. Tức là sẽ giúp mọi người gắn kết với cả thấu hiểu nhau hơn. Thì sao, đúng không? Cái điều này sẽ dẫn đến cái việc thì chính là nó sẽ foster được cái stronger social bonds. Foster là kiểu xây dựng được cái gắn kết xã hội mạnh hơn. Những người vậy gắn kết xã hội mạnh hơn thì sao? Tức là đây kết quả khá là xa rồi đâu, mình sẽ discuss thêm vào. Đây chính là mọi người nhớ mình sẽ discuss, đưa ra một cái chia xong discuss nó. Vậy thì mọi người sống trong xã hội như vậy thì sao, đúng không? People living in such a milieu are more likely to help each other. Vậy điều này thì sao, đúng không? Which is a clear benefit for everyone. Chỗ này là clear benefit, thiếu một chỗ này đấy. Benefit for everyone. Cái logo nó bị che mất. Nhưng mà anyway, cái vấn đề ở đây đấy chính là khi mọi người viết kiểu như này thì nó vẫn sẽ có cái tổng quan về cái việc gắn kết rất là rõ này. Chỗ này mình bảo there are good reasons là nhiều reasons, đúng không? Vậy key argument là key reason này. Furthermore là thêm một cái reason nữa này, đúng không? Với mỗi một câu này thì lại có một câu để refer lên trên để có thể như kiểu giải quyết cho nó, đúng không? Living in such a milieu này, đúng không? Tự nhiên sẽ refer lên trên thôi. Which này refer đến cả cái ý đằng trước. Và mọi người sẽ thấy ở trong đây cả khổ nó vẫn được refer lên trên rất là nhiều, đúng không? Nó vẫn thể hiện cái sự gắn kết của band rất là cao. Đây là mô tả tối thiểu của 8 trở lên. Bởi vì nó tạo ra được một cái flow. Và trong khổ này mình đều nói về lý do tại sao should include more good news. Đó. Đây là một cái central topic này. Nếu mà thêm một cái idea nữa, khả năng rất cao là mình sẽ bị lan man. Đương nhiên nếu bạn thêm mà nó không lan man thì không sao, đúng không? Nhưng mà thêm vào nữa để làm gì? Khổ này ít nhất cũng khoảng tầm 100 đến 120 từ rồi. Đây là cái con số rất là tốt nhé. Mọi người chỉ cần biết như này thôi. Ok. Thêm một khổ như này nữa là được 200 đến 240 ấy, đúng không? Thêm cái khổ mở bài, kết bài rơi khoảng tầm 30 từ nữa thì rơi khoảng 260 đến 280 kiểu, hay hoặc là 300 rồi ạ. Đấy là một con số tốt cho cái việc viết ở trong phòng thi, rất là realistic. Ok. Trừ khi những bạn nào viết rất nhiều rồi, quen rồi, có thể viết dài rất là nhanh và không sợ bị lạc đề bởi vì mình có sẵn idea, sau là mình đã có một cái sườn viết rất là chắc rồi, thì of course mọi người có thể include thêm một cái idea nữa vào đây và giải thích tương tự như vậy, cũng không sao cả. Ok. Nhưng đa phần nhé, 90% là cái câu đầu tiên của mọi người chưa đủ để đưa ra được kết quả thật sự nó kiểu definite ấy. Làm cho cái khổ nó sao nó kiểu conclusive ấy. Definite kiểu rõ ràng, conclusive là gì, là chốt chắc chắn, đúng không? Thì nó sẽ làm cho cái câu đấy nó cần thêm một câu nữa để support, thêm một idea nữa vào đây thì mọi người phải viết thêm khoảng 40 từ nữa, 40 50 từ nữa thì nó rơi khoảng 150 từ cho khổ này. Cũng được thôi, không sao cả. Ok. Nhưng phải chắc chắn, đây chính là mình tự tin rằng mình có thể hoàn thành được nó một cách tốt ở trong phòng thi thì mới làm nhé, còn không thì mình khuyên đấy chính là đến đây dừng. Mình đã gửi giám khảo một bài khoảng tầm 260 từ viết đúng như thế này luôn, mỗi khổ 100. Xong rồi mở bài kết bài rất là ngắn gọn, rơi khoảng tầm 260 từ, viết đúng theo cái cách này luôn, vẫn là 8.5 bình thường. Còn đa phần những bài 9.0 thì nó rơi khoảng tầm 300 từ. 300 từ là được 9 rồi nhé. Nhưng mà cái số lượng từ không quan trọng đâu ấy. Mình nghĩ rằng cái bài 260 từ này nó yếu ở cái chỗ thì chính là thi thoảng cái idea của mình ở chỗ này nó chưa được fully supported thôi, riêng với bài đấy thôi. Còn những bài 300 này thì thực ra là do cái yêu cầu khi mình paraphrase nó phải dài á, thành ra tự nhiên nó bị dài hơn bình thường thôi. Còn ở trong phòng thi thì mình không hiểu tại sao mình hay kiểu lên đầu mình viết toàn 400 từ, nhưng mà kết quả cũng chẳng cao hơn, toàn 8,5, một lần 8,5 còn toàn 8. Ở nhà mình viết gửi cho giám khảo thường nhé chỉ 260 300 từ, điểm cao dã man luôn.
Nên mình nghĩ là cái strategy lần sắp tới của mình khi đi thi đấy chính là mình sẽ viết khoảng 300 từ và mình sẽ có đủ thời gian để mình xem lại hết từ đến cuối để cho nó không sai. Mình nghĩ là mình sẽ được điểm cao hơn điểm 8. Anyway, so chúng ta sẽ đi đến cái khổ mới để mọi người nhìn thấy cái cách viết của cái phần 2 idea này nó đơn giản như nào, đúng không? Nó chỉ đơn giản là đưa ra cái idea, sau đấy mình đưa ra cái supporting idea, xong mình support nó, xong mình đưa ra supporting idea, xong mình support cho nó là xong, đúng không? Cái phần này mình sẽ đưa ra ý kiến luôn. So, however, đây là ý kiến của mình. However, there are stronger reasons to believe that the news industry should continue to report the most newsworthy stories, đúng không? Quan trọng nhất đây chính là cái gì được. Chief of these is that the domination of bad news can allow the public become cognizant of existing and looming problems in their communities. Vẫn vậy đúng không? Become cognizant có nghĩa là nó become aware, như kiểu nhận thức được những cái vấn đề đang tồn tại trong cái community của người ta. For example, by reporting tragic deaths caused by dangerous driving or cases of cold-blooded murderers, vẫn giống hôm trước đúng không? Media companies can help people avoid these problems in life. Hoàn toàn giống cái ý của bài hôm trước. Since most people are predisposed to reading shocking news about robbery, embezzlement, or the downfall of a certain business, this tendency renders good news much less attractive, đúng không? Vẫn kỹ chưa? Nên if a news company tried to report more good news, this would perhaps have a negative influence on its profitability. Chậm. So, mọi người sẽ thấy nó chief of these là vẫn đang refer đến cái reason ở đây này. In addition là refer đến cái reason thứ hai này. Allow ai đó thì là cái thằng này nó là kết quả thằng trước, đúng không? For example, by reporting tragic deaths thì cái này chính là cái bad news này. Dangerous driving or cases of murderers, media companies can help people avoid these problems, đúng không? Then these problems chính là cái existing and looming problems. Mọi người sẽ thấy nó vẫn sẽ refer lên trên rất là ngon, đúng không? In addition, since nối hai câu vào nhau này, predisposed to reading shocking news about cái này cái kia, this tendency là refer đến cái predisposed, đúng không? Cái xu hướng làm gì đấy. Thus, đưa kết quả đằng trước mình discuss từ một câu đằng sau. If, nếu bọn này làm gì thì nó sẽ dịch đến kết quả xa hơn, đúng không? Nếu mà chúng nó report more good news thì kết quả xa hơn đấy chính là nó sẽ ảnh hưởng đến cái lợi nhuận của chúng nó. Ok, thì cái this tiếp tục refer đến cái việc report more good news và nó refer đến cái thus này nó đang refer đến cái tendency đằng trước nữa, bởi vì nó kết quả xa hơn của cái tendency này. Thus, do đó mọi người sẽ thấy nó sẽ vẫn refer lên trên bình thường, đúng không? Nên nó sẽ tạo ra cái flow của cái bài, và đây là mô tả của 8 cộng, đúng không? So, is it easy? Mình nghĩ cái viết này khá là easy, đúng không? Đưa ra cái topic sentence này, đưa ra cái supporting idea này, thêm một cái example để support này, đưa ra tiếp cái tiếp theo này, đưa ra kết quả xa hơn để support này. Và cái favorite của mình, cái cách mình support thường dùng đấy là mình đưa ra cái further results, cái kết quả xa hơn ấy. Thì mình luôn hỏi bản thân là so what, thì sao. Nếu mọi người giải quyết được những cái thì sao đấy thì nó sẽ làm cho cái khổ của mình nó fully supported hơn, bởi vì cái vấn đề rất là lớn của cái việc support cái main idea ấy, đấy chính là khi mọi người lấy cái example để support cho một cái idea mà nó không được kiểu giải thích kỹ á, tức là nó chưa đi đến nơi đến chốn á, thì cái example của mình cũng không đến nơi đến chốn. Khi mà cái supporting idea hoặc cái main idea của mình á, nó đang kiểu hơi bị lửng lơ ở giữa chừng á, thì mình nên đi đến cuối đã. Đến cuối thường nó đã đủ rồi, đúng không? Người ta đã đủ hiểu rồi, do đó mình cũng không cần thêm example để mình có thể như kiểu illustrate nó. Còn đương nhiên mọi người vẫn có thể include cái example vào đây, đúng không? Giống như cái bài hôm trước á, mình cho cái example vào đây. Ví dụ như ở Việt Nam các cái show như này như kia thì nó đã bị đóng cửa bởi vì không attract được viewers, mặc dù nó report toàn những cái kiểu inspiring stories rồi các kiểu, đúng không? Nhưng mà anyway, không cần thiết lắm.
được chưa? Nên cách mà mình rất là yêu thích đấy chính là mình sẽ sử dụng cái for the results, nhưng không phải khi nào mình cũng dùng cái đấy, đúng không? Chỗ này mình dùng example này. So chúng ta sẽ phân tích thêm cái phần nữa để mọi người thấy vẫn là cái khổ trước thôi, đúng không? Cái đề ấy, đề này vẫn là cái đề của cái hôm trước, đấy chính là gì nhỉ? The media has too much influence on people's lives, and this is a positive and this is a negative development, đúng không? To what extent do you agree or disagree? Đấy là cái đề của nó. Đề số 2 của cái bài hôm trước á. Bây giờ mình sẽ đi vào cái kết một idea. Mình sẽ nói rằng ok, có những cái cách để, có những cái lý do để nói rằng cái news industry, the news media or news industry exerts too much influence on the ordinary people's lives, đúng không? Thì cái exert too much influence on ai đó, on cuộc sống của ai đó, nó có nghĩa là mình, cái này á, nó có rất là nhiều các cái ảnh hưởng đến cái này. Ok, chief of these is that our conversations these days tend to revolve around what the news media reports. Thì những cái thứ mà mình nói hàng ngày á, thì nó thường xoay quanh những thứ mà the news media reports, đúng không? Và như hôm trước mình đã nói rồi, những cái thứ mà nó đang như kiểu là nhận xét những cái thứ đang diễn ra trong cuộc sống ấy, thì cái hay nhất, cái quan trọng nhất đó, mà mình có thể sử dụng để mình support, đây là mình lấy example, đúng không? Chỗ này số nhiều này, nhất là những cái số nhiều kiểu như này nó chưa rõ ràng này, hoặc là những cái mà như kiểu là tính từ ấy, chưa rõ ràng là mình thường phải giải thích thêm, đúng không? Thì ở trong đây this can be seen in the way, đúng không? Mình sẽ lấy một vài cái example của cái conversation xảy ra. This can be seen in the way people primarily talk about trending clothes, sports, celebrities or politics because, đúng không? Tại sao người ta lại làm cái này? These often receive extensive media coverage. Thì ở trong đây này, mọi người sẽ thấy những cái trending clothes, sports, celebrities, các thứ, nó chính là những cái conversation của mình, đúng không? Talk about những cái thứ này này, đây là conversations của mình này. Và tại sao lại thế, đúng không? Tại vì mình phải mình khi lấy ví dụ nhé, bắt buộc nó phải refer đến tất tật những cái thứ mà cái main idea của mọi người nó có ấy, nó có nghĩa là như nào. Ví dụ như cái phần này, tại vì những cái này á, often receive extensive media coverage, nó phải liên quan đến cái the news media reports. Nó phải như này nhé, nếu mọi người chấm ở chỗ này này thì nó sẽ không được liên quan hoàn toàn. Người ta sẽ bảo ok, người ta thích nói về cái này thì sao, đúng không? Người ta thích nói thì người ta thích nói thôi. Ok, mình phải vòng nó về. Ok, because these topics often receive extensive media coverage, thì nó quay trở lại đến cái what the news media reports. Được chưa? Added to this is the fact that news reporters could manipulate public opinion. Okay, so for example, if a certain fact from a story is omitted, readers are left to wonder what actually happened or manipulated into thinking in a certain way. Đúng không? Rõ ràng rồi. Manipulate public opinion có nghĩa là gì? Có nghĩa là có thể thao túng cái suy nghĩ của mọi người đấy. Thì trong đây, đấy chính là những cái fact from a story được bị omitted, thì chính là bọn news reporter nó có thể làm cái đấy, đúng không? Người ta thích viết gì người ta viết mà. Readers are left to wonder what actually happened or manipulated into thinking in a certain way. Đấy chính là có thể bị manipulated, đúng không? Thì mình sẽ phải refer hết đến những thứ ở đằng trước nhé. Khi lấy example nhé, mọi người nhớ khi lấy example nó sẽ phải refer đến những thứ đằng trước, nó phải đi sâu hơn vào những thứ đằng trước. Ok, thì nó mới ok. Đây này, manipulate public opinion có nghĩa là gì? Có nghĩa là bị manipulated into thinking in a certain way, đúng không? A certain fact bị omitted chẳng hạn này, nó như thế nào, đúng không? Thế tốt, mọi người vẫn sẽ thấy là mình sẽ phải report, mình sẽ phải gì nhỉ? Refer lên trên rất là nhiều, đúng không? Yeah. Và như vậy mình sẽ được điểm cao. Ok, nhớ những cái từ mà dùng để như kiểu là gắn kết cái khổ vào ấy, cái thứ mình gọi là kim khâu bao ấy. So this này, đúng không? Refer đến cả cái đằng trước này. Hoặc là mọi người có thể dùng cái đi vào sâu hơn ấy, để mình refer lên trước. Kim khâu bao nhất định luôn luôn phải dùng, đúng không? Chief of these này, đúng không? This này, đó, những cái thứ kiểu như vậy.
Anyway, mình sẽ đi vào cái khổ sau để mọi người xem cái cách viết cho cái dạng bài này nhé. Nó sẽ rất là dễ, bài nào viết tương tự như vậy luôn á. Quay lại mình sẽ phân tích nốt cái phần này. Đấy chính là do cái phần này á, nó đang nhận xét về một sự thật đang diễn ra, đúng không? So mình bảo là nó exerts too much influence on the ordinary people's lives, đúng không? Thì mình đưa ra cái lý do thứ nhất này. Đây là cái quan điểm, cái observation số 1. Thực ra cái này gọi là observation thì đúng hơn này. Observation có nghĩa là gì? Tức là cái góc nhìn của mình á, tại vì nó đang diễn ra rồi mà, đúng không? Nó không phải là một cái hypothesis hoặc là reason thì nó liên quan đến những cái thứ mà nó đương nhiên cái observation của mình nó là cái reasoning của mình rồi, nhưng cái reason đó thì nó có thể có cơ sở như kiểu khoa học chẳng hạn này, hay là nó là những cái thứ mà mình đã nhìn thấy ở đâu, đọc thấy ở đâu chẳng hạn này. Nhưng đây là cái observation của mình, đúng không? Xong rồi mình sẽ đi sâu hơn vào nó bằng cách lấy example. Cứ khi nào mà mình đang observe cái gì đó, mình sẽ đưa example ra để làm rõ cái observation của mình. Tiếp theo mình có thể nhìn thấy là cái bọn này nó manipulate public opinion, đúng không? Mình sẽ đưa thêm cái example vào đây. Đó. Thì về cơ bản cái observation với cả cái reasoning thì thực ra nó không khác gì nhau mấy đâu, nhưng mà cái observation nó nhỏ hơn cái reasoning. Alright, reasoning nó có thể based on rất là nhiều thứ, observation là cái góc nhìn, cái mình quan sát thấy trong cuộc sống thôi. Thì những cái bài mà đang hỏi những cái thứ đang diễn ra thì tốt nhất là đưa ra cái quan sát của mình trong cuộc sống, sau đấy là example là dễ nhất, đúng không? Tương tự như vậy. There are also compelling reasons to argue that the increasing bearing the news media has is a worrying development, đúng không? Bài hôm trước mình cũng nói thế, damaging to society. Và trong đây thì sao, đúng không? The key reason is that it can be used to propagate misleading information which could subvert the stability of our society. Thì ở trong đây cái misleading, propagate là lan truyền này, misleading information là những cái thứ mà nó kiểu sai lệch, được chưa? Nó có thể subvert là làm mất đi, làm phá hoại cái sự bình ổn của xã hội. Đây là cái observation của mình, đúng không? Sau đấy mình sẽ đưa ra cái example. We see this in the way some news companies capitalized on and normalized the dangers associated with coronavirus, causing conflicts and many demonstrations against the stay-at-home order, which is issued to keep them safe. Đúng không? Thì mình nhìn thấy cái điều này trên cái cách mà chúng nó như kiểu capitalized on có nghĩa là lợi dụng này, normalize là bình thường hóa cái sự nguy hiểm liên quan đến coronavirus, làm cho gây ra conflicts and many demonstrations là những cái vụ như kiểu biểu tình đó, chống đối lại cái stay at home order, cái yêu cầu bắt về nhà. Và cái này thì được issued để keep them safe, rất là kỳ cục, đúng không? So in addition, the influence of news companies may even be weaponized. Nó sẽ có thể bị làm thành vũ khí luôn. So mình lại lấy example thôi, cứ đưa ra cái observation của mình, xong rồi mình sẽ đưa ra cái example. For instance, leaders of two opposing parties in Cambodia use Facebook. Mọi người phải nhớ là phải vòng lại news companies ở đây, đúng không? Use Facebook to induce and spread violence. Thực ra Facebook không phải news companies, nó là cái platform để news nó được circulated trên đấy thôi. Induce and spread violence. Induce là gây ra, spread lan rộng cái violence, and provoke conflicts, đúng không? Nó sẽ kiểu provoke, gì cái tiếng Việt là cái gì ta? Thúc đẩy cái đấy, gọi là encourage cái đấy, đúng không? Mà giết hàng nghìn người, thực ra nó phải hàng trăm nghìn người đấy, of people in this country in 2016, đúng không? Cái example của cái phần này mình vẫn lấy là cái example của bài trước, nhưng bài này mình lấy example gọn hơn rất là nhiều. Mình không giải thích cái Facebook là gì, ok? Nhưng mà nó có necessarily better, thực ra hai cách đều như nhau. Cái này đủ tốt để refer ngược lại đến cái news companies. Cách viết kia thì nó sẽ làm cho người đọc người ta hình dung rõ ràng hơn tại sao Facebook lại làm được cái này. Facebook, ở trên cái Facebook thì những cái như kiểu khi quảng cáo thì mọi người sẽ thấy là có những cái sở thích này, religion các thứ này sẽ được targeted rất là easily, đúng không?
thì người ta sẽ hiểu rõ hơn đấy là cái gì thôi. Nhưng mà khi viết theo kiểu này thì well, người ta cũng sẽ hình dung ra thôi. Ok, bởi vì cái này nó là cái common knowledge, không nhất thiết phải giải thích quá rõ ràng. Nên về cơ bản thì cách viết này và cách viết kia hoàn toàn như nhau, cũng không có gì hơn cái gì đâu. Hơn nhau ấy ở cái điểm là cách viết hai ideas này thì nó không hơn một idea, nó hơn cái cách viết này ở chỗ nó chỉ cần một idea thôi. Mình sẽ đi sâu vào vấn đề và mình không phải nghĩ quá nhiều idea. Ok, cool. So mọi người sẽ thấy đầu tiên mình sẽ paraphrase lại cái ý kiến trên đề bài này đúng không? Xong sau đấy mình sẽ đưa ra cái observation của mình, xong rồi mình đưa ra example, observation, xong example. That's it, very easy, đúng không? Và nhớ là vẫn có những cái this các thứ để refer đến trước đúng không? We see this, refer đến đây, which là kết quả xa hơn của cái thằng này, causing là kết quả của thằng này, in addition nó làm vòng đến cái compelling reasons, key reasons, reason, reason đấy. So ở trong đây mình có misleading information đúng không? Thì chính chỗ này capitalize on a normalize cái dangers, normalize cái danger này thì nó chính là misleading information. Subvert the stability of our society, subvert là như nào đúng không? Thì chúng nó gây ra conflicts và demonstration đúng không? Tương tự như vậy có thể bị weaponize, weaponize là như nào? Là kill people, weaponize thôi. Họ induce mới spread violence này cũng là weaponize này. Đó. Thì mọi người sẽ thấy nó vẫn sẽ refer trên ngon đúng không? So cách viết này vẫn đảm bảo được điểm rất cao nhé. Mình biết kiểu này rồi, cũng lần này cũng 8.0 cho cái phần writing. Và mình cũng dùng những cái từ nối đơn giản như này thôi, mình không dùng những cái gì quá kinh khủng đâu. Nhưng well, mình avoid cách dùng firstly, secondly. Mình hơi bị bias cái đấy một tí. Cái lý do đấy là nó hơi bị mechanical. Ai cũng dùng được, 5-6 điểm cũng dùng được. Any addition này thực ra nó cũng rất là đơn giản thôi, nhưng mà well, I know it's just a personal preference. Okay. Anyway, so yeah, that's my final thought on this one. So see you guys on the next video. I think we'll cover the topic of how to write a counter argument. Probably. I'm not really sure. Yeah, probably. Anyway, so see you guys later.